đi bộ trên vỉa hè, tránh nhau phía tay phải. Hùng, Nam, Thắng khoác tay nhau đi dưới lòng đường. Bỗng két, tiếng ô tô phanh gấp phía sau, cả ba cùng tật mình hoảng hốt. Ba bạn vội nhảy lên vỉa hè, xấu hổ, xin lỗi chú lái xe. Em nhớ lời cô dạy, đi bộ trên vỉa hè tránh nhau phía tay phải. Quan sát kỹ khi qua đường. Trên đường ở nông thôn, đi sát lề bên phải. Các em hãy nhớ chấp hành đúng luật giao thông khi tham gia giao thông nhé. Hãy bấm like và đăng ký cho kênh BuBu TV.